cao. Mọi thư từ thắc mắc xin gửi về cho chương trình theo địa chỉ chương trình đào tạo từ xa, Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, số 3 Nguyễn Đình Chiểu, phường Đa Cao, quận 1. Ngoài ra, quý vị cũng có thể gọi về Trung tâm Đào tạo từ xa, Trường Đại học Mở Thành phố Hồ Chí Minh, số 97 Võ Văn Tần, quận 3. Thân ái chào tạm biệt. Chồng, em thấy anh dạo này cứ cầm điện thoại nghe bấm rồi cười tủm tỉm tối ngày nha, khả nghi lắm á. Trời, tâm này con mèo mỡ gì mà khả nghi vợ ơi. Mấy nay anh ghiền nghe VOH Radio Online, ứng dụng nghe radio miễn phí trên điện thoại di động đó em. Ủa, nghe Ai là người giàu có chính là người luôn giật lòng với điều có được.
nặng trong giao dịch dân sự cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai điều tra xử lý theo thẩm quyền. Theo điều tra ban đầu, ngày 26 tháng 3, ca khúc với nhịp điệu nhanh, vui tươi như tạm thời xóa tan lo lắng của Bobby. Dance the Night không chỉ đơn thuần là một bài hát xuất hiện và tạm giữ nhiều sổ sách, giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng. Trong bị tạm giữ, công an phát hiện một cuốn sổ ghi chép danh sách nhiều người vay tiền trả góp với lãi suất trung bình từ 25 đến 35% một tháng, tương đương 300 đến 360% một năm. Bước đầu, công an xác định tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật triển lãm sắc màu quê hương. Triển lãm trưng bày hơn 100 tác phẩm của 50 họa sĩ đến từ khắp các vùng miền với chủ đề về cảnh đẹp thiên nhiên, con người và văn hóa Việt Nam. Các tác phẩm được thể hiện bằng nhiều chất liệu khác nhau như sơn dầu, lụa, mang đến cho người xem những góc nhìn đa dạng về quê hương đất. Đông đảo đến tham quan và được trú tại khóm Vĩnh Phú, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú để tiếp tục điều tra. 2015 chỉ đạt hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ, giảm 13% so với cùng kỳ năm 2020. Giống như trường hợp để lắng nghe những chương trình trên đài Tiếng nói Việt Nam. Số điện thoại của tôi. Merci.
Merci. Merci beaucoup.
lặp lại mặt trước tờ này. Khịt mũi nói thêm, gặp tao đã vứt quách lá thư này từ lâu rồi. Tội gì làm việc không công cho người khác. Thực ra anh Điền có trả công cho tôi đàng hoàng. Anh đãi tôi ăn mì bà Sáu Dứa, ăn mệt nghỉ. Anh còn bảo sau khi tôi đưa thư cho chị Ngà, anh sẽ dẫn tôi lên thăm bà Sáu Dứa một lần nữa. Nhưng tôi không đính chính. Tôi biết thằng Chững Anh nói vậy là vì lòng tốt. Nó sợ tôi xấu hổ nên cố ý hùa theo tôi. Trong khi tôi đang thầm cảm ơn Chững Anh thì Chững Em bất ngờ làm tôi cảm động đến suýt khóc. Nó đột ngột hét toáng, tao cũng vậy, tao ghét cha Điền tóc quăn này kinh khủng. Chững Anh liền chìa tay ra, vậy thì đưa lá thư đây. Chi vậy? Chững Em trố mắt. Trả cho thằng Trường. Trả cho nó làm gì? Để tao lấy, tao nhóm bếp. Vừa nói, Chững Em vừa giấu lá thư ra sau lưng, khiến tôi lo sốt vó. Trả lá thư cho tao. Tôi kêu lên. Chững Em nheo mắt. Mày lấy lại làm gì? Tao cất. Chững Em cười hì hì. Mày cất trong nhà, rủi ông mày hoặc chị Miên mày bắt được thì tha hồ quỳ gối. Sướng ha. Câu nói độc mồm độc miệng của thằng Chững Em khiến tôi bất giác thần người ra. Nhưng loay hoay một hồi, tôi vẫn chưa nghĩ ra cách nào giấu lá thư một cách an toàn. Thấy tôi lộ vẻ hoang mang, Chững Anh liền hiến kế. Nếu mày sợ thì để tao cất giùm cho. Tao nhét trong máy tranh, chẳng ai biết đâu. Chuột biết. Chững Em thình lình phá bỉnh, nó tha mất cho coi. Có mày tha thì có. Chững Anh sầm mặt, đưa lá thư đây. Thầy sao? Tôi liếm môi. Nếu em kể chuyện này với ai, em sẽ bị chết chìm dưới suối. Mặc dù lúc đó tôi chưa quyết định có sẽ kể lại câu chuyện của anh Điền với ai hay không, nhưng khi hăm hở thề thốt, tôi tin rằng dẫu sau này tôi có cao hứng đến ba hoa, lời thề độc của tôi cũng chẳng dễ gì ứng nghiệm. Từ nhỏ tôi đã lội nước như rái cá. Gần đây lại học thêm những kiểu bơi của chị Ngà. Con suối nhỏ dưới chân cầu Cẩm Lễ còn khuya mới nhận chìm tôi nổi. Anh Điền không hiểu những tính toán ranh mãnh của tôi. Nghe tôi thề độc, anh rũ bỏ hết băn khoăn và bắt đầu buồn bã thuật lại câu chuyện mà tôi đã biết tổng tòng tông. Kể xong, anh thở dài kết luận. Chị Ngà, xé những bông hoa kia có khác nào xé nát trái tim anh? Không phải chị Ngà làm chuyện đó đâu. Không hiểu sao tôi bỗng tuột miệng. Đôi mắt anh Điền vụt long lanh. Sao Trường biết? Biết. Tôi mím môi. Anh Điền. Nắm mũi đèn năm 2022
chị Châu Thị Lương đạt giải nhất cuộc thi sáng kiến sinh kế trong nông nghiệp do Trung tâm Nghiên cứu Tài nguyên và cũng với sản phẩm nêu trên, chị vào được top 10 doanh nghiệp xuất sắc nhất trong cuộc thi sáng kiến ESG Việt Nam phối hợp với cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ tổ chức. Bà con vừa nghe bài chị nông dân An Giang trồng các loại nấm làm thuốc tạo vô số việc làm tăng thu nhập cho hộ nghèo. Phía Nam và cùng lựa chọn như thế nào? Em sẽ lựa người chứ, chả ai muốn mình hết. Nhiều người có nghĩ rằng là sẽ có một cái gia đình nhỏ của cá nhân em. Đúng rồi, gia đình nhỏ hoặc là một người nữa cũng được, kiểu hai người sống trong một cái nhà, ba người sống trong một cái nhà. Sống với người thân thì cái đấy lại không được lựa chọn nữa, vì người thân của em là hiện tại bây giờ tất cả mọi người đều sống ở Hà Nội. Và em chọn nam tiến lập nghiệp, mọi thứ mình làm trong vòng bao nhiêu năm thì chỉ có một mình. Và cho đến bây giờ khi mà mình đã gọi là có một cuộc sống ổn định hơn rồi thì cũng chỉ có một mình. Thì em mới thấy được là cái này nó không phải là cái việc mình muốn hay không nữa, mà là cái cuộc sống nó như thế nào là mình phải đi theo, và mình sẽ chấp nhận điều đấy một cách rất là vui vẻ. Mình chấp nhận nhưng mình có chủ động thay đổi không ta? Hay là mình sẽ chấp nhận theo cái cách cảm nhận của mình là vốn dĩ nó là một cái flow đang diễn ra trong cuộc sống của mình. Hiện tại đến bây giờ nhá thì em cũng không có ý định để thay đổi nó. Giữa thanh thiên bạch nhật, một chiếc xe máy bỗng dưng không cánh mà bay ngay của mô hình câu lạc bộ lý luận trẻ. Tiếp đó là bài trưởng thành của chiến sĩ mới sau hơn một tháng huấn luyện ở Trung đoàn 754, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Sơn La, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đắk Nông về biện pháp nâng cao hiệu quả công tác quản lý bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia. Nhạc nhanh, điểm gót. Chưa thời gian đi xem xét mình rồi. Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự hội nghị. Thượng tướng Trịnh Văn Quyết, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị. Cùng dự có Đại tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng và các đồng chí Thủ trưởng Bộ Tổng Tham mưu, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân. Merci. Merci beaucoup.